Người xưa có câu: gia hòa vạn sự hưng, gia bại từ trong lòng. Có bao giờ bạn bước vào một ngôi nhà, dù căn nhà đó rất rộng lớn, trang hoàng lộng lẫy bằng vàng ngọc, nhưng bạn lại cảm thấy lạnh lẽo, ngột ngạt và u ám? Có bao giờ bạn chứng kiến một gia đình ngày trước nghèo khó thì đồng lòng thương yêu nhau, đến khi có tiền bạc, nhà lầu xe hơi thì vợ chồng phản bội, con cái lao vào bài bạc, gia đình ly tán? Bạn nghĩ đó là do vận xui, hay do phong thủy hướng nhà không tốt? Nhà Phật dạy rằng phong thủy lớn nhất của một gia đình chính là đức hạnh. Nơi nào có lòng từ bi, sự hòa thuận, nơi đó tự khắc sinh khí dồi dào. Nơi nào đầy rẫy sự oán hận, kiêu ngạo và hoang phí, thì dù có rước trăm ngàn tượng phong thủy về thờ, gia vận vẫn sẽ lụn bại. Sự suy bại của một gia đình không bao giờ ập đến trong một ngày. Nó là một quá trình rò rỉ, phước báu âm thầm qua từng bữa ăn, từng lời nói, từng cách ứng xử hàng ngày giữa những người thân. Hãy lắng nghe thật sâu bài chia sẻ ngày hôm nay trên kênh Tâm An Phật Ngôn, để nhìn lại chính ngôi nhà của mình và biết cách tự tay vun bồi, khai thông mạch phước báu, để gia đình luôn hưng thịnh, con cháu đời đời được chở che. Ở một ngôi làng ven sông nọ, có hai gia đình sống đối diện nhau. Nhà ông giàu tên Phú và nhà bà quá tên An. Nhà ông Phú vốn có tiếng là giàu nhất vùng, đất đai thẳng cánh cò bay. Thế nhưng trong ngôi biệt thự lộng lẫy ấy, chưa một ngày có sự bình yên. Vợ chồng ông Phú hằng ngày tính toán thiệt hơn, thường xuyên cãi vã vì tiền bạc. Đối với người làm, ông bà luôn mắng nhiếc, bóc lột từng đồng lương ít ỏi. Mỗi bữa ăn nhà ông Phú đều tràn ngập thịt cá ê hề, nhưng ăn không hết lại đổ thẳng ra sông một cách hoang phí. Đứa con trai độc nhất của ông Phú lớn lên trong nhung lụa, được cha mẹ nuông chiều, tiêu tiền như nước. Cậu ta thường tụ tập bạn bè phá phách, coi thường người nghèo. Mỗi lần có người khuyên bảo, ông Phú lại gạt đi: nhà tôi tiền tiêu ba đời không hết, lo gì. Ngược lại, nhà bà An ở đối diện lại rất nghèo, chồng mất sớm. Một mình bà nuôi hai con nhỏ bằng gánh xôi ngoài chợ. Nhưng căn nhà cấp 4 cũ kỹ của ba mẹ con lúc nào cũng ấm áp tiếng cười. Hằng ngày trước khi ăn cơm, bà An luôn dạy các con chắp tay niệm ơn đất trời, ơn người nông dân đã làm ra hạt gạo. Dù nghèo, nhưng hễ thấy ai đói khổ hơn mình, bà An lại sẵn sàng sẻ chia gói xôi, bát nước. Đặc biệt, bà chưa bao giờ lớn tiếng quát tháo con cái. Mỗi tối, dưới ánh đèn dầu tù mù, ba mẹ con lại cùng nhau đọc những câu chuyện nhân quả, dạy nhau sống trung thực và lương thiện. 15 năm sau, một trận bão lớn đổ bộ vào ngôi làng ven sông. Trận lũ lịch sử đã cuốn trôi rất nhiều nhà cửa, hoa màu, nhưng dường như đó chỉ là cái cớ để nhân quả phơi bày sự thật nghiệt ngã. Con trai ông Phú sa đọa vào cờ bạc qua mạng, nợ nần chồng chất. Để có tiền chung chi, cậu ta đã lén lút lấy trộm giấy tờ nhà đất của bố mẹ đem đi cầm cố. Khi chủ nợ đến siết nhà, ông Phú vì quá sốc nên đột quỵ liệt giường. Người vợ đau đớn, uất hận bỏ đi. Căn biệt thự lộng lẫy ngày nào giờ đây bị niêm phong. Gia sản nhà họ Phú tan thành mây khói chỉ trong vài tháng. Trong khi đó, hai đứa con của bà An nhờ sự giáo dưỡng hiền đức của mẹ đã khôn lớn thành tài. Người con cả đỗ thủ khoa trường y, trở thành một bác sĩ nhân hậu được mọi người kính trọng. Người con thứ hai
tự mở được một chuỗi cửa hàng kinh doanh phát đạt. Họ đón bà An về phụng dưỡng trong một căn nhà mới khang trang, ngập tràn hoa và nắng ấm. Nhìn cuộc sống viên mãn của bà An, dân làng ai nấy đều trầm trồ. Thật đúng là phước đức của người mẹ đã nâng đỡ cả cuộc đời của các con. Cổ nhân có câu: tích thiện chi gia, tất hữu dư khánh; tích bất thiện chi gia, tất hữu dư ương. Nghĩa là nhà tích chứa điều thiện, ắt có niềm vui thừa để lại cho con cháu. Nhà tích chứa điều ác, ắt có tai ương dư thừa để lại cho đời sau. Sự suy bại của một gia đình không phải do đất đai xấu, mà do lòng người đã cạn phước. Dưới đây là 3 dấu hiệu rõ nhất chứng tỏ gia vận đang đi xuống. Thứ nhất, sự hoang phí và coi thường thức ăn. Thức ăn, nước uống là phước báu hữu hình mà chúng ta tích lũy được từ nhiều đời. Khi một gia đình ăn uống hoang phí, đổ bỏ đồ ăn thừa vô tội vạ, chính là họ đang tự tay đổ đi phước báu của chính mình. Phước cạn thì tai ương tự khắc tìm đến. Thứ hai, sự bất hòa và những lời oán hận. Ngôi nhà là nơi tù khí. Nếu mỗi ngày trong nhà chỉ toàn tiếng cãi vã, tiếng đập phá, những lời nguyền rủa và oán hận lẫn nhau giữa vợ chồng con cái, trường năng lượng của ngôi nhà sẽ bị vấy bẩn, biến thành một đầm lầy u ám, khiến tài lộc tiêu tán, bệnh tật phát sinh. Thứ ba, sự dung túng cho cái ác và lòng ngạo mạn. Cha mẹ làm ăn bất chính, gieo oán trái bên ngoài, nhưng lại mang tiền về nuông chiều con cái quá mức, dung túng cho những hành vi ngạo mạn, xem thường người khác của con. Đây chính là cách nhanh nhất để tạo ra một nghịch tử phá gia, tự tay cắt đứt long mạch hưng thịnh của dòng tộc. Muốn gia đình luôn được hưng thịnh, tai qua nạn khỏi và con cháu đời đời hưởng thái bình, mỗi người chủ gia đình cần thực hành 3 điều này hàng ngày. Điều 1, thực hành hạnh kính trời thương người và trân quý vạn vật. Hãy dạy con cháu biết tiết kiệm từng hạt gạo, từng giọt nước, từng mẩu giấy. Hãy tập thói quen dọn dẹp nhà cửa gọn gàng, sạch sẽ. Sự ngăn nắp và lòng trân quý vạn vật sẽ tạo ra một trường năng lượng thanh tịnh, thu hút may mắn và tài lộc quay trở về. Điều 2, lấy ái ngữ làm chất keo gắn kết gia đình. Hãy biến ngôi nhà thành nơi an toàn nhất để trở về. Vợ chồng đối xử với nhau bằng sự tôn trọng. Cha mẹ dạy bảo con cái bằng những lời ái ngữ ôn hòa, nhẹ nhàng nhưng nghiêm khắc. Khi gia đình hòa thuận, âm dương cân bằng, gia vận tự khắc sẽ đi lên. Điều 3, nuôi dưỡng nết nhà lương thiện. Tài sản lớn nhất để lại cho con cái không phải là nhà lầu, đất đai, mà là tấm lòng nhân hậu. Hãy đưa con cái cùng đi làm từ thiện, dạy chúng biết yêu thương, chia sẻ với những mảnh đời bất hạnh. Khi con cái có đức hạnh, chúng tự khắc sẽ biết cách giữ gìn và phát triển gia sản của tổ tiên. Các bạn thân mến, một ngôi nhà dẫu có bão giông bên ngoài bủa vây, dẫu có nghèo khó tạm thời, nhưng chỉ cần bên trong ngôi nhà ấy, ngọn lửa của tình thương, sự bao dung và đức hạnh vẫn luôn được thắp sáng, thì ngôi nhà đó nhất định sẽ hưng thịnh. Phước báu không ở đâu xa, nó nằm ngay trong cách bạn mỉm cười với bạn đời khi mệt mỏi, nằm trong cách bạn kiên nhẫn lắng nghe đứa con thơ, và nằm trong sự biết ơn từng bữa cơm đạm bạc hàng ngày. Kênh Tâm An Phật Ngôn nguyện luôn là người bạn đồng hành cùng bạn trên hành trình vun bồi nếp nhà lương thiện, chia sẻ những lời vàng ngọc của Đức Phật để giữ gìn mạch phước lành cho gia đình bạn mãi mãi về sau. Nếu bạn thấy những lời chia sẻ này chạm đến trái tim, giúp bạn có thêm động lực để xây dựng một tổ ấm bình an, xin hãy bấm vào nút đăng ký kênh ngay bên dưới và bật biểu tượng chiếc chuông nhỏ. Hãy để lại một dòng bình luận về suy ngẫm của bạn, hoặc đơn giản là 2 chữ Gia Hòa Vạn Sự Hưng dưới video này,
để cùng nhau cộng hưởng trường năng lượng thiện lành. Chúc cho gia đình bạn luôn được chư Phật che chở, trong ấm ngoài êm, gia vận hanh thông, con cháu hiếu hiền và hưng thịnh viên mãn. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quán Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát.